Chào mừng bạn đã quay trở lại với series nghiệm anime trong Golden Time. Ở tập trước, chúng ta đã biết được phần nào cảm xúc ở trong lòng của Coco, một cô gái có vẻ ngoài xinh đẹp, luôn tỏa ra năng lượng mạnh mẽ, nhưng bên trong lại là tâm hồn cô đơn, khó có thể giải bày với tất cả mọi người. Đến với tập 3, cả hai người bạn là Banri và Coco cùng nhau đi tham dự buổi liên hoan vào dịp năm học mới, cùng câu lạc bộ đại khái là Soạn mà họ đã được giới thiệu trước đó. Tình cờ trong lúc chuẩn bị di chuyển, cả hai gặp mặt anh chàng 2D là Sato Takaya cũng có mặt trong chuyến đi này. Trên đường đi, Banri đã để ý và nói rằng họ đã đi qua nhà hội thảo, nơi mà đáng lẽ họ cần đến, nhưng chị tiền bối giả vờ không nghe thấy và đánh lạc hướng cậu. Thực tế họ lại tới một địa điểm khác, và nơi này cũng không có sóng điện thoại. Càng kỳ lạ hơn khi Banri thấy trước đó họ đeo cùng một loại dây chuyền, mặc trang phục giống nhau như tổ chức tôn giáo nào đó. Và thế là họ bị buộc phải xem phim liền tù tì hơn 5 tiếng đồng hồ như một bài thuyết giảng. Họ cùng nhau mở tiệc vào giữa thời khắc trăng tròn để cùng nhau ăn mừng vì những tân sinh viên đã giác ngộ. Banri cũng cảm thấy tình hình thực sự không ổn khi họ có khả năng bị giam giữ tại đây thêm 2 ngày còn lại. Anh chàng 2D cũng không muốn nhẫn nhịn thêm, vì vậy đã lên tiếng đầu tiên để mọi người cùng phản đối sau đó. Bỗng nhiên Banri đứng dậy và phản bác lời của Takaya, nói rằng cậu đang phá rối và khiến mọi người xuống tinh thần. Vì vậy Banri đề nghị rằng hãy để tất cả những người không thực sự muốn tiếp tục buổi tham dự này thì có thể ra về. Banri vốn biết rõ tình hình hiện tại ra sao. Đối với cậu, đây có lẽ lại là cách tốt nhất để có thể tận dụng một phen giúp mọi người trở về mà không gặp phải trở ngại gì. Ngược lại, cậu phải đánh đổi rằng bản thân sẽ tiếp tục ở lại, và lý do đó là vì cậu thực sự muốn nghe thuyết giảng, dành thêm thời gian cho sự kiện này. Cậu lấy cớ rằng mình đã từng bị tai nạn và mất trí nhớ. Khi tỉnh lại thì mọi thứ và cả mọi người xung quanh đã trở nên xa lạ. Có thể nói đây là một chi tiết cho thấy Banri cực kỳ nhạy bén khi đã dùng đòn tâm lý để lấp đầy những tranh cãi hiện tại giữa một bên muốn tiếp tục và một bên muốn kết thúc sự kiện này. Cả Coco lẫn Takaya đều được ra về, nhưng không ngờ rằng một lát sau Coco quyết định ở lại cùng với Banri để tiếp tục diễn sâu vở kịch này. Cô ấy thực ra không phải vì không muốn ra về, mà vì không muốn để Banri ở lại một mình. Họ quyết định bỏ trốn cùng nhau. Banri lấy cớ rằng họ cần cất hành lý của Coco trước và tranh thủ rời khỏi bữa tiệc. Ngay lập tức, chị tiền bối chạy theo canh chừng hai người. Thế là họ liền vào phòng cất hành lý và khóa trái cửa. May mắn là căn phòng cũng có cửa sổ, đủ để hai người có thể leo qua và chạy trốn, nhưng phải đành bỏ lại hành lý của mình. Họ muốn chạy tới nhà hội thảo đã đi qua trước khi tới đây và vẫn tiếp tục bị nhóm câu lạc bộ truy đuổi. Coco tự trách bản thân rằng vì cô mà Banri bị lôi kéo chung tới đây, vì cô đã nhặt phải tờ rơi của câu lạc bộ. Nhưng Banri lại cho rằng vì cậu chủ đích muốn Coco có thể tham dự thêm hoạt động câu lạc bộ để có dịp kết thân với mọi người. Coco thực lòng muốn tỏ ý kết bạn với Banri trước để có thể nhờ cậu và kể cho cô nghe về Mitsu. Nhờ vậy, Banri cũng xác nhận được rằng cô ấy cũng thực sự theo đuổi Mitsu. Do đó, Banri cũng khích lệ Coco nhiều hơn rằng Mitsu chắc hẳn cũng đang lo cho cô lắm. Banri nhận ra rằng Coco vốn không chỉ như vẻ bề ngoài khi cô theo đuổi Mitsu. Cô cũng rất chân thành, rất nỗ lực để tiếp cận Mitsu, nhưng cậu ấy vốn không có tình cảm với cô ngay từ đầu. Tình yêu là thứ vốn cần có sự sẻ chia, đồng điệu từ hai phía. Vì vậy, nếu một phía hết lòng hết dạ, phía còn lại hờ hững phủ nhận, thì thật khó để có kết quả như kỳ vọng. Với Coco, thiếu đi Mitsu cũng như mất đi mục đích sống, mất đi mục đích theo đuổi mà bấy lâu nay vẫn hằng mong ước. Trong cuộc sống hiện đại cũng vậy, một người nếu mà sống không có mục đích thì cuộc sống sẽ như một vòng lặp luẩn quẩn, ngày qua ngày cứ trôi đi, khiến bản thân dần trở nên tệ hơn nếu không tiếp tục phát triển. Ở một khía cạnh khác, Coco vốn là một cô gái giàu tình cảm. Dù cách thức thể hiện tình cảm ấy khi ở trước mặt Mitsu lại có phần hơi quá, khiến cậu càng trở nên xa cách đối với cô. Đôi khi chính tình yêu quá đỗi mãnh liệt lại khiến bản thân chúng ta trở nên mất kiểm soát thật sự. Đứng trước người mình đang theo đuổi, không phải ai cũng đủ can đảm để bày tỏ hết nỗi lòng. Chuyển qua câu chuyện của Banri, Coco cũng tò mò rằng liệu cậu có đang hẹn hò với ai không. Nhưng sự thực đúng là Banri đã từng bị mất trí nhớ trước đó, và cho tới hiện tại
cậu vẫn chưa khôi phục hoàn toàn ký ức. Cậu chỉ biết rằng mình đã từng bị ngã từ trên một cây cầu rơi xuống và bị chấn thương nặng. Sau 1 năm điều trị, Bundy cũng chưa thể phục hồi trí nhớ. Vậy mới biết nếu một người khi bị mất ký ức thì hậu quả là chấn thương tâm lý sẽ ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống ở hiện tại lẫn sau này. Mọi người, bao gồm những người thân, bạn bè cũ của cậu, đều mong muốn tìm thấy Bundy của ngày xưa. Nhưng bản thân cậu hiện tại vốn không biết gì về họ. Mọi thứ xa lạ khiến cậu chỉ cảm thấy sợ hãi hơn, vì cậu sợ cảm giác mọi người không còn cần con người của cậu ở hiện tại. Tạm gác lại cuộc trò chuyện, hai người cùng nhau tiếp tục chạy trốn. May mắn thay, cả hai gặp được chị Linda, tình cờ tìm thấy hai người trong khu rừng. Như vậy, cuối cùng cả hai cũng đã được cứu. Vậy là tập 3 của Golden Time đã kết thúc. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn like để ủng hộ mình và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.